set? Yes? Okay. Good morning everyone. Xin chào quý vị. A few announcements, xin thông báo. We're gonna have a busy month. Tháng này nó hơi bận rộn một tí. Last weekend we went over to the Korean temple. Next weekend we're gonna have our One Yin Dharma assembly. Tuần sau sẽ có cái vía Quan Âm, I believe, right? It's a living home a celebration of One Yin Bodhisattva. Cái vía ngày Quan Âm đi xuất gia. And then the following week we go over to the Thai temple. Rồi tuần sau nữa mình qua cái chùa Thái Lan to eat Thai food. I mean, tuần sau đi qua ăn để mà tham dự cái pháp Katina. Katina is the real reason why we're there. But I also heard that 40 different Thai restaurants who will be there to provide free food. Thầy cũng nghe nói những có 40 cái nhà hàng khác nhau, Thái Lan khác nhau. I exaggerate usually a little. Because sometimes I don't count very well. Khi thầy nói hơi khoái lố một tí, tại nhiều khi quên cộng trừ nhân chia nó hơi trật một tí. And then after that we're gonna have during the Katina, that's on the 23rd, Sunday 23rd, ngày 23 tháng 10. We head over there pretty early, 9 giờ là có mặt ở đó rồi. And because I'm supposed to go around and receive the food offering, là thầy đi khất thực lần đầu tiên trong cuộc đời. First time in my life as a baker, I go baking for food officially. So I look forward to it. Thầy rất là sung sướng khi mà được có cơ hội như vậy. And I'm told that they have each one has a big arms bowl. Ai cũng đem cái thùng to thiệt to như vậy nè. And it's still not enough, so there's a gentleman who would be next door and I can dump into it. Nhiều, người ta cũng nhiều quá, thành là phải đổ ra bớt nữa. Anyway, so it's kind of a nice tradition. Cái phong tục nó cũng vui. Oh, shut up. And then after that weekend, on the 30th, we're gonna have the Medicine Master Buddha Dharma Assembly. Rồi sau tuần đó là ngày 30 đó là có cái vía của ngài Dược Sư Phật. So there you go. This month you have many Dharma assemblies. Tháng này nó hơi bận một tí. Particularly you get to learn about One Yin and Medicine Master Buddha. Cái vì tháng này có cơ hội so sánh một tí tại sao cái pháp Quan Âm, pháp Diệt Sư. Why is it we practice so many dharmas? Tại sao mình tu nhiều pháp như vậy? You ask the Vietnamese, những hỏi mấy người Việt Nam, they only recite, most of them recite One Yin Bodhisattva's name. They don't even recite Medicine Master Buddha's name. Người Việt Nam, chẳng hạn cái chùa Việt Nam người ta chỉ niệm Quan Thế Bồ Tát thôi, không có niệm Diệt Sư đâu. Why do we recite so many? Sao mình tu nhiều quá vậy? Or the Hinayana temples, they only recite the Buddha's name. Hoặc cái chùa, mấy chùa Nguyên Thủy thì họ chỉ niệm Phật thôi. Okay, so hopefully you learn a bit more about those traditions. Học thêm một tí. All right. Yes. Oh yeah, next weekend we also have 3 refuges for the people who want to become Buddhists. Tuần sau sư cô Hiền Nhận nói là sẽ có làm cái lễ quy mấy thọ ngũ giới. All right.
Anything else? Còn gì nữa không? Huh? Anything else we need to make the announcement? Có cần thông báo gì nữa không? Oh, very important announcement. Suýt quên. Today is Cambodian Food Day. Ngày nay ăn đồ ăn Campuchia. They started last night by cooking some Cambodian stuff. Tối hôm qua là bắt đầu làm đồ ăn Campuchia rồi. You see, a lot of people are not here because they're helping in the kitchen. Quý vị để ý, ngày nay có một số người đã tới vào bếp giúp đỡ một tí, thành họ ngồi nghe pháp. All right, so we expect nothing less but the best Cambodian food today. Hy vọng ngày nay ăn Campuchia sẽ vừa khẩu vị quý vị. Không có thì we'll be disappointed otherwise. Mình sẽ buồn với sao lắm. Okay. Anything else? Có chuyện gì cần nói nữa không? How was? What do you think of last week when we went to Korean temple? Tuần trước tới cái chùa Đại Hàn. First of all, I heard that the vegetarian Korean is not that much, right? Hình như nghe nói là đồ ăn Đại Hàn chay không bao nhiêu. Am I correct? Why are we so quiet? Tại sao im lặng dữ vậy? Huh? You don't know? What happened? Hey Tex, what's your impression? Was the food good? I heard it's mostly our food, not theirs. Thì nghe nói như đồ ăn mình ăn toàn là đồ ăn của mình không? I can't judge it. You can't judge it? It's all the same to you? Yeah. How brutally honest. Ông nghe nói Đại Hàn Việt Nam ông thấy cũng giống nhau. Tôi nói sao mà thật thà như vậy. So what's your impression of how the Korean temples, Buddhist Korean temple? Để hỏi cái cảm tưởng về cái chùa Đại Hàn ra sao? Huh? No impression? Come on, don't be so polite. We are among friends. You don't have to lie. Cái gì đừng có gì nói đấy. Đừng có. Yes, Vicky. I'm sure you always have an opinion. I thought the Buddha hall was very beautiful. Yeah, Phật điện đẹp. I love the Korean carving. Đại Hàn họ có họ làm gỗ. You notice the altars have all wood carving. Cái vị để ý mấy cái bàn Đại Hàn họ điêu khắc vậy đó. It's very very intricate carving, more so than the Chinese. Họ khắc rõ nhiều hơn. Okay, and it's very expensive too. Rất là mắc tiền. You know, I'm told when I first went over for the first time, lần đầu tiên tới đó, I asked about their donation box. I don't know why I always pay attention to donation boxes. Tôi hỏi ông cái thùng phước sương đó. It's a beautifully carved donation box. Cái thùng phước sương của quý vị. Did you notice that? Have you noticed that? They have two of them, and the carving is so beautiful. So I asked the monk there, the abbot, khắc đẹp quá, tại mới hỏi ông phương trưởng là cái thùng phước sương như. I said, how much does it cost? Thầy hỏi bao nhiêu vậy? Guess how much does it cost? It costs. Quý vị biết bao nhiêu? You didn't ask? $7,000. Oh my God. $7,000 each. Oh my God. Huh. That's a nice donation. Yeah, I mean and you know they don't make a lot of donations either. Tức cười $7,000 mà họ không có cúng dường đâu nha. They are on more like a Catholic system, hệ thống họ là giống như là bên Thiên Chúa giáo vậy đó. Each month I'm told they donate $50 to the temple. Mỗi tháng mỗi người đóng $50 cho chùa đó. That's it. So and they put a $7,000 donation box up there.
Interesting. Yeah, nhưng mà bỏ cái thùng phước sư $7,000, I would rather buy a car for that. Chẳng hạn mua xe đi sướng hơn. Yes sir. Yes ma'am. I saw the picture that they put the donation box right in front of the altar. Yeah, but it didn't work. Cô nói trong cái hình đó là cái thùng phước sư là ngay trước mặt cái Phật điện luôn nè, trước cái bàn thờ luôn nữa. Nên thấy rõ ràng như vậy. Hôm nay tôi nói, I noticed no one ever came, went, did anything, you know. It's kind of interesting. Yeah, so, and what about the rest? Anything else? Có thấy gì khác nữa không? Alan, go ahead. Inside the dining hall, they had a really nice altar too. Yeah, they have another very intricate altar. Rồi có cái bàn thờ thứ gì trong cái bàn ăn nữa. Okay, it's very Korean. Korean temples are like that. They have two altars. Like cái chùa Đại Hàn nó có hai cái bàn thờ như vậy. Also very intricately carved. The altar is gorgeous. Cái bàn thờ nó rất là điêu khắc. Okay. Did you like the lamps they have on top? Quý vị thích mấy cái đèn không? It's made by hand. Cái đèn đó làm bằng tay. And it takes them forever to do it. They glued by hand. And then they gave me one. They gave us one. Ông cho thầy một cái. He said, I have too many of these. All right. So each year they also sponsor. The family sponsor one lamp like that. Rồi mỗi năm gia đình họ cúng dường cho một cái đèn như vậy. Okay. It's kind of, that's how the Koreans do it. All right. All right. So, anything else? What about the Dharma? I know you're not interested in cái pháp là sao? Do you learn anything? You see, our temple is different from most temples. Cái đối với cái chùa mình nó khác một tí, chùa mình khác tí. Our standards are quite different. Whenever we do something, mỗi lần chúng ta có cái hoạt động đó, we want to make sure that we share the Dharma with you, we teach you the Dharma. Thì chúng tôi cố ý là dạy pháp cho quý vị, truyền pháp cho quý vị. Okay? We don't want to waste your time. Chúng tôi không muốn phí thời giờ quý vị. All right? So it's important personally when I show up somewhere, I don't want to waste people's time. Mỗi lần thì đi đến đâu thì không muốn phí thời giờ của những người mà tới đó. Okay? For example, I brought over to the DR, our students over to the DRBA temples because Master Heng Shua came around. Hàng như bên vào Vạn Thành họ có thỉnh thầy Hằng Phật xuống để nói pháp. And this is way back then when I was still teaching at the living room. Hồi đó thì vẫn chưa tới chùa này, vẫn dạy ở trong cái phòng khách ở nhà thôi. And so I brought my students over. I said, "This is a great monk." Thì nói cái ông sư này, he's a most senior seated monk in my master's temple. Ông nói ông sư này là ông cao hạ nhất của chùa thầy. And he's did the 3 steps 1 bow for 3 years. Ông đi tam bộ nhất bái gần 3 năm trời. And he's a great monk. So you ought to come over and learn from him. Thì nói ông này ông xuống, cái cơ hội rất là quý. It's a real great opportunity. Let's go and listen. You should go and listen. Ông nói là tới đó mà nghe. And to show you my sincerity, I also will go over there and listen. Thì nói để cho quý vị thấy. My students mostly Caucasians. Hồi đó học trò thầy toàn là da trắng không à. So I would come over to show you. I do what I say. Chứng minh quý vị biết là thầy nói thầy làm. Thầy cũng qua nghe pháp. So I went over and listened to him lecture. Thầy nói qua đó ông sư nghe ông Hằng Tật nói pháp. And after I built him up so much, thầy thổi phồng ông quá trời. And I went over there for an hour, over an hour, ngồi nghe pháp 1 tiếng đồng hồ. He spoke mostly in English and Chinese. Sau đó ông Hằng Thật, ông chỉ nói pháp về tiếng Anh và tiếng Tàu, no Vietnamese. Okay.
And I listened, and I walked away. Nghe xong tiếng đồng hồ thì đi ra về học trò thầy. Walked away with a person who gave me the ride, the student who gave me a ride. Cái ông mà cho thầy chở xe thầy tế nó. Thầy hỏi, what did you learn today? Hỏi ông ngày hôm nay ông học cái gì? He said, not much. Ông học được bao nhiêu hết. He talked about where he went. Ông nói ông sư này, ông nói ông này, he went around and met with the author Hinayana monks. Nó ông đi gặp mấy ông sư nguyên thủy. He met with the priest, gặp mấy ông sư, mấy ông mục sư, mấy ông cha. He met with a lot of religious leaders. Ông kể toàn đi gặp mấy toàn là bậc cao cấp bên cái tôn giáo khác. And he talked about himself going. He didn't really spoke about any dharma that's useful to me, he said. Ông mới trả lời, ông nói là ông đang nói về chuyện ông làm không à, chuyện ông đi gặp này người nọ không, ông nói những cái pháp gì mà có lời cho tôi hết đó. And I said, strange, I felt exactly the same way. Thầy nói, vậy ông cũng vậy hả? You guys are so spoiled. Quý vị nó nghĩa là bị hư, dễ sợ đó. Thầy có nói, tính thầy cũng vậy. Tôi ngồi đó 1 tiếng đồng hồ, I got nothing out of it. Tôi ngồi 1 tiếng đồng hồ mà không có một cái lời gì hết. He bragged about himself. Ông chỉ khoe chuyện ông làm không. You don't realize it. Quý vị không biết đó. I said, you don't realize it. He was talking to me. Ông nói, quý vị không biết ngày đó ông nói chuyện với thầy. You know why? Anyone có biết tại sao? To impress me. Ông nói là tao đi chơi vui lắm, đi toàn mới làm mấy gặp lớn không, tới đây tao về với tao để mà đi với tao. So he says, I'm meeting all these big shots and doing important stuff from Mahayana. So join me again so that we can do this thing to propagate Mahayana. Yes, we're going to be 30 of us, Susan. Helen. Okay, get ready. Okay. Almost 30, yes. And so he was saying about how important things he's doing, how these big people he's meeting. Ông kể những chuyện ông đi xa. He went to New Zealand, he went to Australia. He's all over the world, travel all over the world, đi khắp mọi nơi để mà gặp mấy mấy lãnh đạo tôn giáo khác. And to me, what does it do for us as Buddhists? Thầy thắc mắc trong bụng là ông này gặp cái người đó có lời gì cho mình hả? What does it do for you? And that's why I decided that would be a waste of my time too. And thầy quyết định làm như vậy chỉ phí thời giờ của mình thôi. And why are we doing this? Why are we going to the Korean temple? Why are we going to the Thai temple? And tại sao mình qua chùa Thái Lan làm gì? Qua chùa Đại Hàn làm gì? What for? To learn how they cultivate. Mình coi thử người ta tu hành ra sao. Okay? To open our mind, mở cái óc quý vị ra. Okay? And observe how you behave, để quan sát quý vị có cái cư xử quý vị ra sao. Are you walking over there and say, you guys are doing it wrong? Thì qua đó cái thái độ là quý vị làm sai là không? Đó, quý vị tu sai rồi. Can you see a monk sitting on the floor and doing ceremony? Một sư mà ngồi dưới đất mà làm lễ, it should not be, không nên. Why is that? Because the rest of them are standing up and they look down on the person during ceremony. Mọi người đứng dậy mà nhìn xuống ông sư đang làm pháp dưới sàn đất. Then what you doing, you letting the lay people put them in position to look down upon the Dharma. Khiến cái người cư sĩ nhìn xuống cái pháp. Little things like that is very important. Bên người Tàu, the Dharma I learned from my master is very, very subtle. Cái pháp Ngài Tiên Hóa nó rất là tế nhị. Okay? You look up to the Dharma. Yes, am I correct? Right? In a typical Hinayana temple, the Dharma seat is always up higher than where we are. Cứ quý vị nói pháp phải ngồi cao lên. It cannot be the same level.
không thể ngồi cùng một cái bằng với nhau được. It's not okay. Nor can we stand up and speak the Dharma either. Đứng dậy nói pháp cũng không được nữa. You know that? There are lots of small things that most people don't realize. Cái người không biết cái chuyện đó. The Chinese, the way I learned from my master is very, very subtle, very detailed and subtle. Thành ra cái pháp mà mình đang sử dụng với qua pháp người Tàu, người Tiêu Hóa đó, nó rất là tế nhị. Có những cái mà quý vị không làm, ok, không nên làm, ok. That doesn't mean that you should look down upon them. Coi đó không có nghĩa là mình coi thường người ta. You see that so that you appreciate what you have. Thấy đó để quý vị thấy được cái giá trị của pháp minh tu. Alright? Not the thing you better, not the thing we better. Không phải để mà mình nghĩ là mình hơn người ta. Agree? Okay? Does it come back now, text? Now you can have you form an opinion. Remember what you thought, opinion you formed up when you were there? Concerning the place? It doesn't matter, any opinion. Besides how nice it looks and, you know, the carving and... Oh, the people were nice. Mm-hmm. Yeah, they were very nice. They're happy. Yeah, they're happy we came. Mm-hmm. Yes? It was really interesting to observe the three different abbots sitting next to each other. Quan sát ba cái ông phương trưởng ngồi bên cạnh nhau. Yes. Go on. This is the different branches and how they carry themselves. And this is really, it was like an honor really for me to see different abbots. Thấy ba cái truyền thống. The three traditions, Korean tradition, the Thai tradition, and the American tradition. We're not Chinese, trust me. Don't call me Chinese. Cho cái ba cái truyền thống, Đại Hàn, Thái Lan với là Mỹ. Mình không phải là Tàu đâu. Nor are we Vietnamese, không phải là Việt Nam nữa đâu. We are American. Okay. Pháp là Pháp Mỹ. Okay. And what do you think? Và các vị nghĩ sao? You don't know how blessed you are. Các vị không biết các vị có phước báo chừng nào to be able to meet that Thai monk. Được cái ông sư Thái Lan đó nói pháp and listen to his Dharma. Nghe cái pháp của ông là một cái phước báo nó không thể tưởng tượng được. Just inconceivable, nó bất khả tư nghị. You don't realize how many blessings he bestowed upon you. Even at the end, they went up and they did the chanting to bestow blessings upon you. Thì khuyên thầy nói ông hòa thượng Thái Lan nói là khi mà làm xong yêu cầu hòa thượng làm tí lễ để mà ban phước báo như ta. Because I saw it, the people doing already in Hinayana temples. So I asked him to do it for you. Thầy yêu cầu hòa thượng để thấy họ làm ở chùa Thái Lan như vậy, mấy chùa Nguyên Thủy làm như vậy, thầy yêu cầu hòa thượng làm như vậy. Because when he bestowed blessings upon you, it's incredible. Quý vị, those who are there got a lot of blessings. Cái người mà tới ngày hôm đó, phước báo rất là lớn. And those who don't, he didn't go, tough luck. Người biết mà không đi ráng mà chịu. Okay. Incredible blessing. Cái phước báo nó không thể tưởng tượng được. Okay. And that's because of the open-mindedness of the Korean abbot. Đó là nhờ cái tâm cởi mở của cái ông viện chủ người Đại Hàn. And therefore you should be grateful, not contempt, not scornful. Okay. Thành quý vị tới như vậy phải thấy cái tốt đẹp người ta mà tỏ cái lòng biết ơn chứ không được khi thường người ta. Is that clear? You should be respectful and grateful instead of saying you guys are so off in your practice. Okay? You recognize you're grateful for the great things was done for you.
phải biết ơn, tỏ lòng biết ơn, phát cái lòng biết ơn khi mà ta làm chuyện tốt cho cái việc. Okay. In the future, you're gonna have your cars, your company. Trong tương lai, quý vị có xe, có nhà cửa, có hãng, quý vị from those blessings, from cái phước đó ông cho, He gave for you today. I'm serious. That's how big it was. Nó lớn như độ như vậy đó. Okay. And so what else? Có gì khác nữa không? Any other impression? Có cái tư tưởng gì khác không? Yes, sir. Does it come back now? No. I was hoping he would talk more. He would talk more. Yeah. Ông nói là đáng rất tiếc là ông sư Thái Lan nói, hy vọng ông nói nhiều hơn tí. Because I spoke most of the time. Tại thầy nói nhiều quá. I felt bad. Thầy nói hơi nhiều. It seems like I spoke most of the three. I think thầy nói nhiều nhất trong 3 người. Do you have the video yet, Master Xianqie? Yeah, It's uploaded already? Yeah, how embarrassing. Now they realize we invited a Thai monk, but I ended up speaking more than he did. Cái mắc cỡ nhất là người ta mời ông sư Thái Lan tới, như thầy giới thiệu ông tới rồi xong thầy tới thầy dành ông nói hết tất cả. Okay. Well, I hope you learn something. Hy vọng quý học được một tí. Yes? Anything else? Có gì khác nữa không? Okay. You have to, I hope you get this. Hy vọng quý vị thấy cái này. I spoke most of the time because I noticed that he was not clear in his explanations. Thầy nói nhiều tại vì thầy để ý ông sư Thái Lan, ông nói đúng. His principles are right, but he cannot explain in a way that made sense to you. Được. Ông nói những cái pháp ông tu là đúng rồi, kết quả đúng, nhưng đều ông không nói rõ hơn cho quý vị cho quý vị hiểu hơn. Okay. So I found myself trying to ask him questions, and thầy mới bỗng nhiên hỏi câu hỏi để mà trả lời or interpret his questions and confirm it with him to explain to you why his dharma works. Thầy nói nhiều để mà giúp cho quý vị hỏi ông sư đó, giúp quý vị hỏi mà ông giảng cho quý vị thấy là cái pháp ông đúng, quý vị hiểu cái pháp như vậy. It's incredible what he the dharma he did. Cái pháp họ rất là đúng. The way that his master trained him to be where he's at, a very high level Thai monk, is because that dharma is correct. Cái pháp mà ông đã tu được sư phụ truyền lại rất là đúng. Took him 24 years to get there. Ông đã tốn 24 năm mới tu đắc cái pháp của họ. To accomplish the Hinayana Dharma. That's very, very fast. 24 năm mà tu xong cái pháp mà nguyên thủy của họ là một cái chuyện kinh thiên động địa. It's incredible. I'm serious. Not many people in the Dharma any age can do it anymore. Không bao nhiêu người làm được nữa đâu. Give you an example. Nói cái ví dụ nghe. To give you a point of reference, so quý vị thấy cái sự khác biệt. He's Hinayana, he's a top of Hinayana. Đây là một cái người sư mà gọi là hạng thượng lưu của nguyên thủy. He's nearing the top. Okay, there aren't that many more Hinayana monks who's higher level. Không bao nhiêu người mà cao hơn ông nổi đâu. Not many monks. I don't care, it's Thai or Vietnamese or Cambodian, you name it, or American or Korean, whatever. Thực thật á, những cái bên nguyên thủy in a Hinayana tradition, there aren't many monks who's much better than him. From what I see. Thầy quan sát tôi thấy như vậy. Okay? So he's way up there. Thầy nói ông trên trình độ rất là cao. Compared to in our Vietnamese Chinese tradition, hàng như bên cái truyền thống người Việt Nam hoặc là bên người Tàu. Okay?
let's say that, let's take the Vietnamese, ví dụ người Việt đi. The Vietnamese are very proud of their meditation skills. Người Việt Nam rất là thích thiền. The Vietnamese love to meditate. Yes? Many Vietnamese love to meditate. Okay. Most meditation teachers, Vietnamese meditation teachers, are below this guy. Thì đại đa số những cái ông thiền sư người Việt Nam đều thua ông sư Thái Lan này. Okay? How about Chinese? I don't care you call Vietnamese, they call themselves Hinayana, Mahayana, doesn't matter. Mấy ông sư thiền sư Việt Nam gọi mình là tiểu thừa, đại thừa, nó không quan trọng, đều thua ông này hết. Trình độ đều thua ông này hết. Talking Vietnamese, okay? Là nói người Việt Nam đó. Okay? How about Chinese? Người Tàu sao? Huh? The Hinayana Chinese and Mahayana Chinese. What do you think? Huh? Same thing. Cũng thua luôn nè. Isn't it amazing? Vì thế dễ sợ hơn. I know you don't know. You have no idea. Nó thể nói cái vị nghe, tại chia sẻ với nhau cho biết, vì I'm sharing it with you. It's incredible. That's why I really admire this monk. Thành thầy phục cái này lắm. Okay. What about, so that's meditation, cái đó là thiền. What about us Asians are also very proud of our Pure Land Dharma. Người Á Đông mình còn rất là hãnh diện về, okay, don't mention Japanese, okay, forget it. Okay. Đừng nói chuyện người Nhật nữa, it doesn't matter. That's how good he is. Okay. What about the Asians are very proud of their Pure Land Dharma. Người Á Đông mà rất là hãnh diện về cái pháp tịnh độ chúng ta. Yes, we say we know Pure Land. Hinayana people don't know Pure Land. Chúng ta đại thừa, người Á Châu, nhất là đại thừa Á Châu là biết về tịnh độ. Vì nguyên thủy họ không có cái tịnh độ. Okay? What do you think? Cái gì nghĩ sao? The Pure Land monks, Vietnamese and Chinese. Huh? Mấy ông sư mà Việt Nam, mấy ông sư Tàu. Okay? Bên tịnh độ. What do you think? Cái gì nghĩ sao? Lower. Đều thua ông này hết. Lower than this guy. See how big he is? You thấy how big he is? Vì thế ông này lớn dễ sợ không? And that's how humble he is. Mà như vậy rất là khiêm tốn. He only came with 2 other monks. Tới với 2 người thôi. You know, usually people like that come with 20 assistants. Mấy cái ông sư mà còn trình độ thấp hơn nhiều đi tới đâu có 20-30 người để mà đi quanh đại sư hả? The great masters, Chinese, Vietnamese, they go somewhere, they have 20 monks and nuns, okay, surrounding them. I'm much lower. I had, how many you went? 4. Thầy trình độ thấp hơn nhiều mà còn 4 người xuất gia đi theo nữa. Not even 4. No, but the same, because they weren't here. Anyway, I had 3. Okay, yeah. Anyway, so you see, you should not look at Hinayana, Mahayana. Quý vị đừng có nghĩ nhìn có ai là tiểu thừa, đại thừa. What matters in Buddhism is how high you are. Bên Phật giáo mình á, không cần biết cái vị nguyên đại thừa, tiểu thừa, hoặc là Tàu, hoặc là Việt Nam, Chinese, Vietnamese, Korean, Japanese, you name it. It doesn't matter. It's what is your level of samadhi. Cái quan trọng nhất là định lực của quý vị. What about Tibetans? Còn cái gì đó, Tây Tạng này sao? Huh? You ever see them invite the Tibetan monks coming over at all? Never. That's an indication.
Cái chùa ông không bao giờ mời sư Tây Tạng tới hết. Never. Okay? They're much stronger, skills-wise. Cái công phu họ dễ sợ lắm. You don't mess around with these Thai monks. Cái vị đụng họ không nổi đâu. Yes. When they do that chanting, Master, you can just feel the vibration. Yeah, the chanting is so nice. Yeah. See, he meant business. Tức là có người nói là lúc mà họ tụng kinh đó, cái vị thấy cái lực rất là mạnh. Okay. Yeah, he sent his people to come and test me when he first came over to our chant session. Lúc mà the first time he came to our temple, it was a chant class because of whoever invited him to our meditation class. Có người rất là thông minh mời ông tới cái lớp thiền của mình. So he sent in his monks, Thai monks. Ông gửi 2 ông sư vào trước to check me out. Okay. Vào trước, we were meditating, ngồi thiền, okay, check me out, and then he came in about 20 minutes later, 10 phút, 15 phút rồi ông mới tới, ông vào, and ông mới vào, and because he saw that his students are not making headways. This is what monks do. We check each other's out. Chúng tôi mấy sư là cứ gặp nhau là coi thử nhau hoài. Okay. So anyway, so his students came in, they stayed for half an hour and they had to leave. Ông sư nó vào đó thử sức với thầy, nửa tiếng sau phải bỏ ra. They got tired, so they had to leave, take a breather. Hơi mệt một tí. Yeah. So that monk came in, ông sư Thái Lan ngồi, he started with half lotus and he went to full lotus. I don't think he sits in full lotus. He was comfortable and he went into half lotus. Anyway, and he was shaking a little. Yes. The 2 monks sitting on the floor, I see that they're with the leg in back and then kneeling. Yeah, that's just like the gentleman back there as well. That's their normal way of sitting. Yeah, ngồi thường là chấp, right? I mean that's how monks sit in their tradition. Yeah, cái đó thường ngồi cái chân chéo như vậy. They don't do in half a lotus or full lotus like us. Họ không ngồi bán da kiết da như mình đâu. Okay, and you know if you're able to sit in full lotus, it's a lot more stable. Họ không biết là khi mà quý vị ngồi kiết già nó vững hơn nhiều. So when you sit in full lotus and you test each other out, then you are much more stable. See, cái thế rất là bằng. Thành lúc mà mấy ông thầy mà đấu nhau, okay, ngồi vào kiết già nó lợi hơn. We get in full lotus, it's much better for us. Huh? Okay. So anyway. So that's so we learn a lot. So that's why on the 23rd, I look forward to be there and see if there are other Thai monks. I know there are a few more. They have a few more. Thì thành bởi ngày 23 tới mình tới đó chơi. Nhưng điều mình coi thì có mấy ông sư nào khác không? Okay. I love to meet those people. Thì muốn gặp mấy người như vậy. Because you always learn when you meet people with high skills, mấy cái người mà có công phu cao. Khi nào mình gặp mình cũng học hỏi được hết. Okay, I get bored meeting all these gặp mấy người nhàm thì chán. That's why I don't bother going over to the other temples. Thầy không thèm tới mấy chùa khác như cái đi chơi vậy thôi, chứ còn thầy không muốn gặp. I don't even I have no interest in meeting monks. Thầy không muốn gặp mấy ông sư khác. I'm bored. They always test me, gặp họ cứ thử mình hoài. It's boring. It's annoying. Yeah. Okay. Anyway, any final comments? Ai có muốn nói gì nữa không? Questions? Yes. Có một người ở bên New York bị trắng gọi qua tự học niệm Phật, ống niệm A Di Đà Phật, nhưng mà bây giờ
có người nói ông là niệm như vậy không có đúng, là phải niệm Nam Mô A Di Đà Phật mới đúng, thì ông hơi bị confused, ông muốn xin thầy cho ông chứ. Vietnamese? Caucasian. There's a Caucasian gentleman who called in from the East Coast. It's amazing how Pure Land Dharma is catching up. It's spreading. Bắt đầu người ta để ý tới cái pháp tịnh độ của chúng ta. It's interesting. Because I put more emphasis on to the Caucasians, to the outside of the temple, mostly chant. Ngoài cái chùa này thầy dạy thiền thôi. I don't talk about Pure Land when I go outside. Đi ra ngoài thì ít khi mà nói tịnh độ lắm. Rarely do I mention Pure Land, especially because the Caucasians, it's just too much of the Caucasians. Tại vì cái pháp tịnh độ nó đòi nó khó quá đối với người da trắng. Okay. And yet I'm finding out that lots of people, not only outside of the temple, who are very interested in Pure Land. Cái mà thầy rất ngạc nhiên đó, ngoài cái chùa chúng ta có rất nhiều người rất thích về pháp môn tịnh độ. And they're Mexican, they're Caucasian, họ là người Mễ Tế Cơ, họ là người da trắng, they're black, they're black skin, darker skin, da mà ngâm đen, đủ thứ hết. It's amazing. A lot of people have affinity with the Pure Land Dharma. Rất nhiều người rất thích pháp môn tịnh độ. To the point where the Caucasian gentleman who picked up our Pure Land handbook, Not yet. no, Brazilian, a man from Brazil, even picked up our book and then started reciting Buddha's name. Có một người Ba Tư. It's amazing. They read the book and they like it. Okay, họ nghe. They said it's something I can do for my parents. Ông nói cái pháp này là cái pháp tôi tu, tôi có giúp được cha mẹ của tôi. Okay. So anyway, so this gentleman here recited Buddha's name, and he's told by many teachers, by a good number of teachers, you must recite Namo Amituofo, or Namo whatever, Amida. Thì có những người dạy là cái phải niệm là Namo A Di Đà Phật. Thì sao? Why is it we only, is it otherwise reciting Amitabha alone, Amituofo alone is incorrect. Nếu mà niệm A Di Đà Phật không mà không có Nam Mô là sai. Okay, so he's confused. Ông cũng hoang mang, không biết làm sao. Okay. The answer is, câu trả lời là wherever you go, you should do what everyone else is doing. Quý vị đi tới đâu, người ta làm gì, mình làm đấy. Is that clear? You don't go there and say they're reciting Namo Amituofo and then you say Amituofo, Amituofo, Amituofo. Okay? Quý vị tới đó người ta đang niệm Nam Mô A Di Đà Phật mà quý vị bỗng nhớ không, thầy tôi dạy, my master says Amitabha, Amitabha. I don't do Nam Mô Amitabha. This is wrong. I never taught you that. First of all, thứ nhất thầy không bao giờ dạy quý vị cái chuyện đó hết. Wherever we go, we do what everyone else is doing. Mình đi tới đâu, người ta làm gì, mình làm đấy. That because that is called the Great Assembly Dharma. Cái đó là cái pháp đại chúng. We merge in, we blend in. Mình đi tới đâu, mình nhập vào chúng. Is that clear? That's our practice. Cái pháp chúng ta tu là như vậy. Okay? So first of all, if that place recites Namo Amitabha, fine, recite Namo Amitabha. There's nothing wrong with that. Okay? But when you by yourself, khi quý vị tu mình, you should go back to what I teach you, Amituofo. Okay? Tu mình thì nên trở về lại cái pháp thầy dạy quý vị là A Di Đà Phật. Why is that? Because you go there, you practice their Dharma, mình tới đó để tu pháp người ta. And when you at home, when you come to my temple, you practice my Dharma. Quý vị tới chùa thầy, tới về nhà thì quý vị nên tu cái pháp của thầy. Why? Why is that? Tại sao như vậy? Because I feel it's more effective. Tại vì nó có hiệu quả hơn. Because that's how the Pure Land Patriarchs teach it. Cái đó là tại nó dựa theo cái lời dạy của Tổ sư Tịnh Độ Tông. Okay?
Nowadays there are a lot of Pure Land Masters, Chinese, Vietnamese, you name it. Thời buổi này có nhiều cái ông sư Tịnh Độ Tông, người Tàu, người Việt, đủ thứ người hết đó. And they are deviating quite a bit from the patriarch's practice. Cái phương pháp họ tu nó hơi khác phương pháp mấy ông tổ một tí. And I disagree, thầy không có đồng ý. I'm very conservative. Mỗi lần thầy tu, thầy chỉ theo lời tổ sư, cái pháp tổ sư dạy thôi. I follow the patriarch's methodology. Thầy đi theo cái pháp của tổ sư. Okay? And nowadays, even though a lot of people do it another way, nhiều người theo cái pháp khác tu, and there are quite a few, they're real popular, rất là thịnh hành, and lots of followers, rất nhiều người theo. It doesn't mean that they're right. Đâu có nghĩa là họ đúng đâu. Okay? Họ tu sai. To be, they're doing it wrong, but none of my business. Họ tu sai ráng mà chịu. You waste your time, they waste your time, it's their problem, none of my business. Okay? You should recite Amituofo, Amituofo. Cái vị nên đủ A Di Đà Phật là đủ. That's the best way to enter the recitation samadhi. Cái phương pháp đó là phương pháp hữu hiệu nhất để cái vị nhập niệm Phật tam muội. You listen to their instruction, cái vị nghe cái lời thầy dạy rõ ràng. They only said, I feel is so and so. Ông nói, ông sư này, ông nói hòa thượng chỉ nói là tôi muốn cái vị làm như vậy. He doesn't explain to you why. Họ không nói cái vị tại sao hết. I will tell you the reason why I want you to recite Amituofo. Thầy nói cái vị biết tại sao thầy muốn cái vị chỉ niệm A Di Đà Phật thôi. Okay? Because it's easier to enter that recitation samadhi. Cái vị niệm như vậy nó dễ nhập định hơn, nhập cái tam muội hơn. You do Nam Mô Amituofo, it takes you a little bit longer because it takes you a little bit longer to recite it. Nếu cái vị niệm Nam Mô Di Đà Phật thì nó hơi lâu một tí, thành cái vị nhập định lâu lắm hơn mới nhập định được. Okay? When you recite Amituofo, what's implied is Nam Mô already, idiots. Cái vị biết khi cái vị niệm A Di Đà Phật á, là trong đó là có ám nghĩa là Nam Mô A Di Đà Phật rồi. Thành mấy người mà thêm Nam Mô là họ cũng hiểu cái pháp. The people, the teacher says you should add Nam Mô is only because they don't understand the Amituofo Dharma door. Họ chưa hiểu cái pháp A Di Đà Phật. Okay? So tell him, if you go to that Tibetan temple, Nam Mô Amituofo is okay. You go to the Vietnamese temple, it's okay. You go to the Chinese temple, follow the Chinese. But when you recite by yourself, just recite Amituofo is more effective. All right? I stop here, let's take a 5-minute break, come back and do a lunch offering and go to lunch. Mình nghỉ 5 phút, sẽ trở lại cúng ngọt.